Xin Chúa nhận lời vượt bởi Thánh Cha, để ta cùng tôn vinh danh Chúa và mưu ích cho chúng con cùng toàn thể hội thánh người. Lạy Chúa, chúng con dâng lễ đền ta này lên trước tôn nhan Chúa. Xin cho mọi gia đình chúng con được sống vững vàng trong ơn nghĩa Chúa và được luôn trên thuần dưới hòa. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen.